về Long An quê em ruộng lúa ngàn, bờ tre ru mát thấp thoáng trắng những cánh con. Long An Dấu Quỳ Quỳnh Quang Vũ chào các anh chị các bạn. Chơi xe 105 ít đang hốt cái dạt bờ, có mấy cái tràm to đó, các con nữa hào đó. Tới cái tràm nó lấn ra đậu ra con ủi vô. Nhích vô quá. Bắt ngày này có giá vô cái lùm cây đúp một cái chợ xuống các bạn, nóng quá. Mấy cắt này thì lột được các bạn. Dạ. Cái này cắt lột lúa người ta rồi. Giờ quay trở lại. Đó, lúa có khúc này còn khúc xa xa dưới là không có. Biết.
luôn nha, đỏ gì. Đó đó đó. Rồi chui hốc cây à. Chạy lên từ đến chừng 18. Một rồi hả? 2 con. Con hả? Kiếm vài con nữa là chịu đủ nhậu rồi đó. Lần đầu tiên mình cắt lộn mà lộn quá trời đúa ta. Còn miếng này có 3 câu, nãy ông chạy cái đáo kia chắc gần cả mẫu, chạy hết nửa vào dạng. Ra nãy 2-3 con ông đập dính con. Quay ca dưới à? Máy này quay ca trong dưới đó. Dạ. Cái này thôi, zoom nữa cũng được mà nó không được nét. Rồi, con 905X sắp tới nè, thả xong rồi dạ. Nãy chạy dòng nghịch, giờ chạy dòng thuận nữa. À, to khủng thiệt. 28. Máy mua năm rồi. Mua năm rồi. Xài được 5.
tìm những con 105 ít hình cho các anh chị các bạn. Con này hàm to khủng khiếp.